Chào mừng bạn đến với kênh YouTube của thầy Nguyễn Văn Quyền. Trong video này, chúng ta sẽ tham gia một khóa học ngắn về điểm, đường thẳng, đoạn thẳng và tia. Đây là những thuật ngữ hình học quan trọng và là điểm khởi đầu cho các bài toán về hình học. Để bắt đầu, trước hết, chúng ta sẽ tìm hiểu xem điểm, đường thẳng, đoạn thẳng, tia là gì và sau đó là tìm hiểu về cách đặt ký hiệu cho chúng. Đầu tiên, điểm là sự phân bổ vị trí cụ thể. Chúng ta sử dụng dấu chấm để thể hiện một điểm. Không có bất kỳ quy định nào về kích thước cho dấu chấm để biểu diễn cho một điểm. Tiếp theo, mỗi điểm sẽ được quy định ký hiệu bằng một chữ cái in hoa. Ví dụ như bây giờ chúng ta có điểm A, điểm B và điểm C. Thật dễ dàng đúng không nào? Tiếp theo, hãy chuyển sang đường thẳng. Bây giờ, kéo dài một điểm theo hai hướng đối diện mãi mãi, và chúng ta sẽ có một đường thẳng. Đường thẳng kéo dài vô tận và bao gồm rất nhiều điểm nằm trên nó. Ví dụ, chúng ta có đường thẳng XY, có rất nhiều điểm nằm trên đường thẳng này, chẳng hạn như điểm A, điểm B, điểm C, điểm D, vân vân. Về ký hiệu cho một đường thẳng, chúng ta sẽ tìm hiểu rõ hơn trong phần sau. Chuyển sang các đoạn thẳng. Đoạn thẳng là một phần của đường thẳng nhưng được giới hạn bởi hai điểm. Không giống như đường thẳng, đoạn thẳng có thể được đo lường và ghi chú bởi độ dài. Chúng ta sẽ thảo luận về độ dài của đoạn thẳng trong một video khác. Còn bây giờ, chúng ta hãy đến với tia. Giống với đoạn thẳng, tia cũng là một phần của đường thẳng. Nhưng thay vì bị giới hạn bởi hai điểm, nó chỉ bị giới hạn bởi một đầu, đầu còn lại kéo dài vô tận theo một hướng xác định. Trong ví dụ này, chúng ta có tia EF, điểm bắt đầu, hay điểm gốc là E và tia đó đi qua điểm F, và rất nhiều điểm khác nữa sau đó. Và một lần nữa, chúng ta sẽ xem xét cách ký hiệu cho tia trong phần tiếp theo. Để có cái nhìn tổng quan hơn về điểm, đường thẳng, đoạn thẳng và tia, hãy chuyển sang phần hướng dẫn ký hiệu cho chúng. Cách ký hiệu về điểm chúng ta đã nắm được ở phần trên, nên sẽ được bỏ qua. Chúng ta sẽ bắt đầu với đoạn thẳng trước, bởi vì chúng ta sẽ lấy nó làm cơ sở để có thể xây dựng các ký hiệu khác. Bây giờ, hãy tìm hiểu về cách ký hiệu cho một đoạn thẳng. Ví dụ, khi ký hiệu cho một đoạn thẳng, chúng ta sử dụng tên của hai điểm có khoảng cách xa nhất với nhau trên đoạn thẳng đó. Điều này ngầm hiểu rằng tất cả các điểm còn lại nằm giữa hai điểm này đều thuộc đoạn thẳng. Ví dụ ở đây, chúng ta có điểm M và điểm N. Và để ký hiệu cho đoạn thẳng này, chúng ta viết liền hai chữ M và N. Hãy nhớ rằng, khi làm việc với các điểm, chúng ta sử dụng chữ in hoa để ký hiệu cho chúng. Và ở đây, chúng ta cũng cần viết hoa khi viết tên đoạn thẳng. Tất nhiên là đừng quên viết chữ đoạn thẳng ở phía trước để thể hiện rằng đây là đoạn thẳng MN, chứ không phải MN là viết tắt của một ký hiệu nào khác. Vậy đấy, chúng ta đã viết ra được ký hiệu cho đoạn thẳng MN. Với việc ký hiệu đoạn thẳng, thì thứ tự chữ cái là không quan trọng. Vậy nên, chúng ta có thể viết là đoạn thẳng MN và cũng có thể viết là đoạn thẳng NM. Tiếp theo, chúng ta hãy xem cách ký hiệu cho một đường thẳng và nhớ rằng đường thẳng kéo dài mãi mãi theo cả hai hướng. Chúng ta có thể viết là đường thẳng XY không? Có chứ. Bởi vì không xác định được điểm đầu và điểm cuối, nên chúng ta có thể sử dụng bất cứ hai điểm nào trên đường thẳng để gọi tên chúng, miễn là phải ghi chữ đường thẳng để phân biệt. Ngoài ra, chúng ta cũng có thể sử dụng một cách khác, đó là sử dụng một chữ cái thường để ký hiệu cho đường thẳng. Ở đây, chúng ta có đường thẳng A, cũng chính là đường thẳng AB. Cuối cùng hãy cùng đến với tia. Bởi vì một tia có một điểm gốc, và sau đó kéo dài mãi mãi theo một hướng xác định. Nó là trường hợp ở giữa của đoạn thẳng và đường thẳng. Chúng ta có một cách ký hiệu gồm điểm gốc của tia viết hoa và chữ thường. Trong ví dụ này, chúng ta có tia O, X. Hãy lưu ý rằng chúng ta không thể viết ngược lại là tia X, O mà phải viết điểm gốc của tia trước, rồi mới đến điểm còn lại. Và tất nhiên là chúng ta cũng có thể viết là tia OA. Đó là tất cả những gì trong video ngắn gọn này. Thầy Quyền hy vọng video này là hữu ích với bạn. Cảm ơn bạn rất nhiều vì đã theo dõi video này. Đừng quên bấm like và theo dõi để cập nhật những video mới nhất của thầy Quyền nhé.